Bây giờ bạn đã biết kha khá tất cả các khối xây dựng để xây dựng một mạng neuron tích chập đầy đủ. Hãy xem một ví dụ. Giả sử rằng bạn đăng nhập một hình ảnh có kích thước 32 x 32 x 3. Vì vậy, đó là một hình ảnh RGB. Và có thể bạn đang cố gắng nhận dạng chữ số viết tay. Vì vậy, bạn có một số, giống như số 7 trong ảnh RGB 32 x 32, và bạn đang cố gắng nhận ra chữ số nào trong 10 chữ số từ 0 đến 9. Hãy xây dựng một mạng neuron để làm điều này. Và những gì tôi sẽ sử dụng trong slide này được lấy cảm hứng. Nó thực sự khá giống với một trong những mạng neuron cổ điển được gọi là LENET5, được tạo ra bởi Jan LeCun nhiều năm trước. Những gì tôi sẽ trình bày ở đây không hoàn toàn là LENET5, nhưng nó được lấy cảm hứng từ nó. Nhưng nhiều lựa chọn tham số được lấy cảm hứng từ nó. Vì vậy, với đầu vào 32 x 32 x 3, giả sử rằng lớp đầu tiên sử dụng bộ lọc 5 x 5, và bước nhảy là 1, và không có phần đệm. Vì vậy, đầu ra của lớp này, nếu bạn sử dụng 6 bộ lọc, sẽ là 28 x 28 x 6. Tôi sẽ gọi lớp này là CAN1. Giả sử bạn áp dụng 6 bộ lọc, thêm độ lệch, áp dụng phi tuyến tính, có thể là phi tuyến tính LELU, và đó là đầu ra CAN1. Tiếp theo, hãy áp dụng một lớp gộp. Vì vậy, tôi sẽ áp dụng gộp cực đại ở đây. Và hãy sử dụng F bằng 2, S bằng 2. Khi tôi không viết phần đệm, có nghĩa là phần đệm bằng 0. Tiếp theo, hãy áp dụng một lớp gộp. Tôi sẽ áp dụng, giả sử, gộp cực đại với bộ lọc 2 x 2 và bước nhảy bằng 2. Vì vậy, điều này sẽ làm giảm chiều cao và chiều rộng của biểu diễn theo hệ số 2. Vì vậy, 28 x 28 bây giờ trở thành 14 x 14. Và số lượng cành vẫn giữ nguyên, vì vậy 14 x 14 x 6. Và chúng ta sẽ gọi đây là đầu ra của pool 1. Vì vậy, hóa ra là trong các tài liệu của mạng tích chập, có hai quy ước hơi không nhất quán về những gì bạn gọi là một lớp. Một quy ước là đây được gọi là một lớp. Vì vậy, đây sẽ là lớp 1 của mạng neuron. Một quy ước khác là coi lớp tích chập là một lớp và lớp gộp là một lớp. Khi mọi người báo cáo số lượng lớp trong mạng neuron, thông thường người ta chỉ báo cáo số lượng lớp có trọng số, có tham số. Và bởi vì lớp gộp không có trọng số, không có tham số, chỉ có một vài siêu tham số, tôi sẽ sử dụng quy ước rằng CAN1 và pool 1 ở đây cùng nhau. Tôi sẽ coi đó là lớp 1. Mặc dù đôi khi bạn thấy mọi người, nếu bạn đọc các bài báo trực tuyến hoặc đọc các bài báo nghiên cứu, bạn nghe nói về lớp tích chập và lớp gộp như thể chúng là hai lớp riêng biệt. Nhưng đây có lẽ là hai thuật ngữ ký hiệu hơi không nhất quán. Nhưng khi tôi đếm các lớp, tôi sẽ chỉ đếm các lớp có trọng số. Vì vậy, tôi sẽ coi cả hai lớp này là lớp 1. Và tên CAN1 và pool 1 mà tôi sẽ sử dụng ở đây, số 1 ở cuối cũng đề cập đến thực tế là tôi xem cả hai là một phần của lớp 1 của mạng neuron. Và pool 1 được nhóm vào lớp 1 vì nó không có trọng số riêng. Tiếp theo, với một khối 14 x 14 x 6, hãy áp dụng một lớp tích chập khác cho nó. Hãy sử dụng kích thước bộ lọc là 5 x 5 và hãy sử dụng bước nhảy là 1 và hãy sử dụng 10 bộ lọc lần này. Vì vậy, bây giờ bạn kết thúc với một khối 10 x 10 x 10. Vì vậy, tôi sẽ gọi đây là CAN2. Và sau đó trong mạng này, hãy thực hiện gộp cực đại với F bằng 2, S bằng 2. Vì vậy, bạn có thể đoán được đầu ra của cái này. F bằng 2, S bằng 2. Điều này sẽ làm giảm chiều cao và chiều rộng theo hệ số 2. Vì vậy, bạn còn lại 5 x 5 x 10. Và vì vậy, tôi sẽ gọi đây là pool 2. Và theo quy ước của chúng tôi, đây là lớp 2 của mạng neuron. Bây giờ, hãy áp dụng một lớp tích chập khác cho việc này. Tôi sẽ sử dụng bộ lọc 5 x 5, vì vậy F bằng 5 và bước nhảy là 1. Và khi tôi không viết phần đệm, có nghĩa là không có phần đệm, và điều này sẽ cung cấp cho bạn đầu ra CONV2. Và hãy sử dụng 16 bộ lọc. Vì vậy,
Đây sẽ là đầu ra chiều 10 x 10 x 16. Vì vậy có thể trông giống như thế. Và đây là lớp cam 2. Và sau đó hãy áp dụng gộp cực đại cho điều này với F bằng 2, S bằng 2. Bạn có thể đoán được đầu ra của cái này, phải không? 10 x 10 x 16 với gộp cực đại với F bằng 2, S bằng 2. Điều này sẽ giảm một nửa chiều cao và chiều rộng, phải không? Bạn có thể đoán kết quả của việc này, phải không? Với gộp cực đại với F bằng 2, S bằng 2, điều này sẽ giảm một nửa chiều cao và chiều rộng. Vì vậy bạn kết thúc với một khối 5 x 5 x 16, cùng số cành như trước. Chúng ta sẽ gọi đây là pool 2. Và theo quy ước của chúng tôi, đây là lớp 2, bởi vì điều này có một tập hợp trọng số trong lớp cam 2. Bây giờ 5 x 5 x 16, 5 x 5 x 16 bằng 400. Vì vậy, bây giờ chúng ta hãy làm phẳng pool 2 thành một vector chiều 400 x 1. Vì vậy, hãy nghĩ về việc này như làm phẳng cái này thành một tập hợp các nơ-ron như vậy. Và những gì chúng ta sẽ làm là sau đó lấy 400 đơn vị này và hãy xây dựng lớp tiếp theo có 120 đơn vị. Vì vậy, đây thực sự là lớp kết nối đầy đủ đầu tiên của chúng ta. Tôi sẽ gọi đây là FC3 vì chúng ta có 400 đơn vị được kết nối dày đặc với 120 đơn vị. Vì vậy, đơn vị kết nối đầy đủ này, lớp kết nối đầy đủ này giống như lớp mạng nơ-ron đơn mà bạn đã thấy trong khóa học 1 và 2. Đây chỉ là một mạng nơ-ron tiêu chuẩn nơi bạn có một ma trận trọng số, hãy gọi nó là WF3. Có kích thước 120 x 400. Và điều này được gọi là kết nối đầy đủ vì mỗi đơn vị trong số 400 đơn vị ở đây được kết nối với mỗi đơn vị trong số 120. Và bạn cũng sẽ có một tham số độ lệch. Vâng, đó sẽ chỉ là một chiều 120 vì bạn có 120 đầu ra. Và cuối cùng, hãy lấy 120 đơn vị và thêm một lớp khác, lần này nhỏ hơn một chút. Nhưng hãy nói rằng chúng ta có 84 đơn vị ở đây. Tôi sẽ gọi đây là lớp kết nối đầy đủ 4. Và cuối cùng, bây giờ bạn có 84 số hàng mà bạn có thể cung cấp cho một đơn vị softmax. Và nếu bạn đang cố gắng nhận dạng chữ số viết tay, bạn phải nhận ra đó có phải là Hamilton không, E1, E2, VV cho đến 9, thì đây sẽ là một softmax với 10 đầu ra. Vì vậy, đây là một ví dụ hợp lý điển hình về những gì một mạng nơ-ron tích chập có thể trông như thế nào. Và tôi biết điều này có vẻ như có rất nhiều siêu tham số. Chúng tôi sẽ cung cấp cho bạn một số gợi ý cụ thể hơn sau này về cách chọn các loại siêu tham số này. Có lẽ một hướng dẫn chung là thực sự không nên cố gắng tự phát minh các cài đặt siêu tham số của riêng bạn, mà hãy tìm trong tài liệu để xem siêu tham số nào phù hợp với người khác, và chỉ chọn một kiến trúc đã hoạt động tốt cho người khác, và có khả năng nó cũng sẽ hoạt động cho ứng dụng của bạn. Chúng ta sẽ nói thêm về điều đó vào tuần tới. Nhưng bây giờ, tôi chỉ muốn chỉ ra rằng khi bạn đi sâu hơn vào mạng nơ-ron, thông thường NH và NW, chiều cao và chiều rộng sẽ giảm. Tôi đã chỉ ra điều này trước đó, nhưng nó đi từ 32 x 32 đến 20 x 28 đến 14 x 10, 4 đến 10 x 10 đến 5 x 5. Vì vậy, khi bạn đi sâu hơn, thông thường chiều cao và chiều rộng sẽ giảm, trong khi số lượng cành sẽ tăng. Nó đã tăng từ 3 lên 6 lên 16, và sau đó bạn có các lớp được kết nối đầy đủ ở cuối. Và một mô hình khá phổ biến khác mà bạn thấy trong mạng nơ-ron là có các lớp tích chập, có thể một hoặc nhiều lớp tích chập, theo sau là một lớp gộp, và sau đó một hoặc nhiều lớp tích chập, theo sau là một lớp gộp, và sau đó ở cuối để có một vài lớp kết nối đầy đủ, và sau đó có thể là một softmax. Và đây là một mô hình khá phổ biến khác mà bạn thấy trong mạng nơ-ron. Vì vậy, chúng ta hãy xem qua, đối với mạng nơ-ron này, một số chi tiết khác về hình dạng kích hoạt, kích thước kích hoạt và số lượng tham số trong mạng này. Vì vậy, đầu vào là 32 x 38 x 3 và bạn nhân các số đó, bạn sẽ nhận được 3072. Vì vậy, kích hoạt, bạn biết đấy, A không có chiều 3072. Chà, nó thực sự là 32 x 38 x 3.
và không có tham số, tôi đoán vậy, trong lớp đầu vào. Và khi bạn nhìn vào các lớp khác nhau, hãy thoải mái tự mình tìm hiểu chi tiết. Đây là hình dạng kích hoạt và kích thước kích hoạt của các lớp khác nhau này. Vì vậy, tôi sẽ chỉ ra một vài điều. Thứ nhất, lưu ý rằng các lớp gộp cực đại, không có bất kỳ tham số nào. Thứ hai, lưu ý rằng các lớp tích chập có xu hướng có tương đối ít tham số, như chúng ta đã thảo luận trong một video trước đó. Và trên thực tế, rất nhiều tham số có xu hướng nằm trong các lớp được thu thập đầy đủ của mạng Neutron. Và sau đó bạn cũng nhận thấy rằng kích thước kích hoạt có xu hướng có thể giảm dần khi bạn đi sâu hơn vào mạng Neutron. Nếu nó giảm quá nhanh, điều đó thường không tốt cho hiệu suất. Vì vậy, nó bắt đầu ở lớp đầu tiên với 6.000, sau đó 1.500, 1.600, và sau đó nó giảm dần xuống 84 cho đến khi cuối cùng bạn có đầu ra softmax của mình. Bạn thấy rằng rất nhiều sự tự tin sẽ có, bạn biết đấy, các thuộc tính sẽ có các mẫu tương tự như thế này. Vì vậy, bây giờ bạn đã thấy các khối xây dựng cơ bản của mạng Neutron tích chập, lớp gộp và lớp kết nối đầy đủ. Rất nhiều nghiên cứu về thị giác máy tính đã đi vào việc tìm ra cách kết hợp các khối xây dựng cơ bản này lại với nhau để xây dựng các mạng Neutron hiệu quả. Và việc kết hợp những thứ này lại với nhau thực sự đòi hỏi khá nhiều hiểu biết sâu sắc. Tôi nghĩ rằng một trong những cách tốt nhất để có được trực giác về cách kết hợp những thứ này lại với nhau là xem một số ví dụ cụ thể về cách những người khác đã làm điều đó. Vì vậy, những gì tôi muốn làm vào tuần tới là cho bạn thấy một vài ví dụ cụ thể, thậm chí vượt ra ngoài ví dụ đầu tiên mà bạn vừa thấy về cách mọi người đã kết hợp thành công những thứ này lại với nhau để xây dựng các mạng Neutron rất hiệu quả. Thông qua các video đó vào tuần tới, tôi hy vọng điều đó sẽ giúp bạn có được trực giác của riêng mình về cách những thứ này được xây dựng, cũng như cung cấp cho bạn các ví dụ cụ thể về kiến trúc mà có lẽ bạn có thể sử dụng chính xác như được phát triển bởi người khác cho ứng dụng của riêng bạn. Vì vậy, chúng ta sẽ làm điều đó vào tuần tới. Nhưng trước khi kết thúc các video của tuần này, chỉ một điều cuối cùng, đó là tôi muốn nói một chút trong video tiếp theo về lý do tại sao bạn có thể muốn sử dụng tích chập, một số lợi ích và ưu điểm của việc sử dụng tích chập, cũng như cách kết hợp tất cả lại với nhau. Làm thế nào để lấy một mạng Neutron như cái bạn vừa thấy và thực sự huấn luyện nó trên một tập huấn luyện để thực hiện nhận dạng hình ảnh hoặc một số nhiệm vụ khác. Vì vậy, với điều đó, chúng ta hãy đi đến video cuối cùng của tuần này.